các em đã quay trở lại với Lisa Channel và bây giờ chúng ta xem chị có cái gì cho các em hôm nay nha. Đây là những trang giấy nè, có nền nhà và tường nhà nè, một số đồ dùng và bây giờ thì chị sẽ lấy hết ra xem nha. Cái kệ nè, dầu xả nha, dầu gội nha, máy hóc nè, khăn choàng cắt tóc nè, một số mái tóc nè. Không biết là các em đã hình dung ra được gì chưa nè. Đây là cái gương nè. Không biết là các em đã hình dung ra cái gì chưa nè. Đây chính là bộ đồ dùng để làm ra quyển tắt tiệm cắt tóc nha. Đây chính là cái ghế ngồi dùng để cắt tóc nha. Và đây là cái ghế dùng để gội đầu nha các em. Và một cái kệ để các đồ dùng cần thiết lên nữa nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu làm quyển sách trò chơi tiệm cắt tóc nha. Trang đầu tiên thì chị sẽ chọn trang màu vàng nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ sắp xếp đưa những đồ dùng vô nè. Đầu tiên là cái gương nè. Tiếp theo thì sẽ là một cái bàn nha. Và không thể thiếu đó chính là một cái ghế ngồi để cắt tóc nè. Một cái khung hình nè. Chị sẽ sử dụng dao rọc giấy nha để rọc ra nha. Và chúng ta sẽ có thể cắt được những cái đồ giống như là catalog thuốc nhuộm nè. Phần hôm nay thì chị có 2 quyển catalog thuốc nhuộm nha. Những quyển màu sáng nè và những quyển màu tối nè. Và chúng ta còn có thể cắt những cái giống như là các loại lược nè, lược gỡ rối nè, lược uốn tóc nè, lược bình thường nè. Vậy là chúng ta đã xong trang đầu tiên rồi nè. Còn chúng ta còn cả máy sấy tóc nữa nè. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong trang đầu tiên rồi. Đến với trang tiếp theo thì chị sẽ chọn trang màu xanh để chơi. Và bây giờ thì chị sẽ dán những cái kệ này lên nè. Đây là áo choàng nha, chúng ta sẽ để ở trang này nha. Đây giống như là cái nhà kho của cái tiệm cắt tóc này vậy đó. Và chị sẽ dán những cái đầu mannequin lên nè. Dùng để gắn những mấu tóc mà chúng ta sẽ làm ra nha. Các em có thể vẽ thêm nhiều kiểu tóc khác nhau để thay đổi cho mỗi lần chúng ta chơi nha. Đây chính là cái khăn bông nha các em, chứ không phải là tóc giả nha. Và còn đây sẽ là cái phần tóc được uốn nhuộm nè. Và đến với trang cuối cùng nè, bây giờ thì chị sẽ dán cái ghế gội đầu vô nha. Và cả cái kệ để đồ dùng nữa nè. Sau đó thì chị sẽ sử dụng dao rọc giấy nè để rọc ra và chúng ta có thể cắt đồ dùng cần thiết vô nè. Chẳng hạn như là cái thau để pha thuốc nhuộm tóc nè, những cái hộp thuốc nhuộm tóc nè với nhiều màu khác nhau, chai dầu gội nè, dầu xả nè và cả dầu hấp nữa nè. Bây giờ chúng ta sẽ dán 3 trang giấy lại với nhau nha.
Sau khi đã hoàn thành xong việc dán 3 trang lại với nhau nè, thì chúng ta sẽ bắt đầu làm cái bìa ngoài nha. Các em hãy chuẩn bị cho chị thêm một tờ giấy màu trắng nha. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu trang trí cái trang bìa bên ngoài nè. Chị sẽ vẽ hình một cửa tiệm cắt tóc nha. Các em cũng có thể trang trí theo ý thích của mình như là vẽ cô búp bê nè, hoặc là viết tên của mình lên cũng được đó. Vậy là chị đã trang trí xong bên ngoài cuốn sách rồi nè. Và bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu chơi trò chơi với quyển sách này nha. Các em thấy như thế nào nè? Rất là đáng yêu đúng không nè? Một quyển sách thật là dễ làm luôn nè. Các em cũng có thể tự thay đổi những kiểu tóc cho búp bê của mình nè, bằng cách là vẽ thêm nhiều kiểu tóc khác nhau và bỏ vào trong quyển sách của mình nè. Và chị nghĩ là bạn nào cũng có thể làm ra được quyển sách dễ thương như vậy nè, thậm chí là còn đẹp hơn của chị nữa nè. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh và theo dõi các video sau nhé.